Bây giờ tôi sẽ đi lấy ô để quay lại những khung cảnh thực tế nhất để mọi người nhé. Đây, nữa để ô trên xe. Nhưng khung cảnh này là khung cảnh thực tế nhất tôi muốn gửi mọi người xem trên kênh của tôi. Đây là một khu vực ở Quảng Ninh đang vừa có một cơn mưa nhỏ kéo tới. Khung cảnh này là vừa sau một cơn bão mang tên Yagi, tức là cây cũng đổ hết cũng khá là nhiều rồi.